Hello, xin chào các bạn, mình là Phong. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một con máy cắt plasma của hãng Omega, có thương hiệu Sujin của Hàn Quốc nha các bạn. Với mã sản phẩm là Omega A80B nha các bạn. Thì đầu tiên đi kèm với máy thì có một phiếu bảo hành chính hãng trên toàn quốc của Omega 12 tháng và phụ kiện kèm theo có cho chúng ta là hãng cho chúng ta một cái kẹp mát nha các bạn, kẹp mát và bộ dây cắt plasma 8m, đây khá là dài nha các bạn. Và đầu plasma đây được bao bì cũng khá là chắc chắn. Bây giờ mình mở để các bạn xem, đây rất là chất lượng, hàng chủ Hàn Quốc luôn nha các bạn. Và bên cạnh đó nữa thì hãng cũng tặng kèm cho chúng ta hai cái đầu bét cắt để thay thế đây nha các bạn. Tiếp theo thì như các bạn thấy thì con máy của chúng ta thì cũng khá là nhỏ và gọn và có tay cầm sắt đây nha các bạn. Với phần điều khiển như các bạn thấy thì cũng khá là ít nút và rất là dễ điều chỉnh. Với phần công tắc nguồn nó ở phía trên đây nha các bạn. Và hai công tắc này thì mình sẽ nói sau để cho các bạn hiểu rõ hơn. Và đây là cái nút điều chỉnh ampe. Thì con máy này nó sử dụng từ 20 cho tới 75 ampe là tối đa nha các bạn. Với phần bộ phận cầu chì bên đây, đây là cầu chì thôi nha. Với tiếp theo thì nó sử dụng cái hiệu suất công việc của nó là sử dụng được 60% nha các bạn. Với 3 đèn báo ở phía trên như các bạn thấy đây thì đèn báo đỏ thì quá tải quá nhiệt và đèn báo xanh thì hoạt động bình thường này nha các bạn. Đèn báo vàng thì cảnh báo. Phía dưới thì có logo và mã sản phẩm được in khá là đẹp nha các bạn. Đây Omega, thương hiệu Sujin đây nha các bạn, Sanji đây nha các bạn. Và tiếp theo thì ở phía dưới thì có cái bộ phận để gắn súng cắt plasma và dây khí nha các bạn. Đây, dây khí ở phía dưới luôn. Phía trên thì đây có ghi cho chúng ta, hiển thị cho chúng ta biết nơi nào để gắn kẹp mát và nơi nào để gắn súng cắt plasma nha các bạn. Và tiếp theo thì con này thì nó sử dụng được cho điện 1 pha và 3 pha và sử dụng được cho máy phát điện luôn nha các bạn, cho điện 440V. Bên cạnh thì bên phần thân máy thì đây mình sẽ xoay cho các bạn xem. Đây có tem cảnh báo đây các bạn, Hàn Quốc và logo của Omega đây các bạn, khá là đẹp. Với phần thiết kế vỏ thì được làm bằng sắt và được sơn lớp tĩnh điện, giúp ta an toàn hơn khi làm việc và tránh nhiễm điện nha các bạn. Và bên cạnh đó thì như các bạn thấy thì phần ốc được gia công rất là tỉ mỉ và rất là nhiều ốc để cố định của máy nha các bạn. Phía sau thì bộ phận phía sau của phần máy cắt plasma Omega là có một cái đồng hồ lọc nha các bạn, đồng hồ lọc khí. Đây ở phía dưới đây lọc nước đây nha các bạn. Thì thì cái bình nén khí lúc nào cũng phải có nước nha các bạn, nên có bộ phận để lọc nước đây. Và đồng hồ hiển thị khí đây để giúp chúng ta biết được cái công khí bao nhiêu để sử dụng được cho con máy này. Thì con máy này nó sử dụng khí 700 kg, 7 kg là sử dụng được nha các bạn. Phía trên đây là cái bộ phận để chúng ta hướng dẫn chúng ta khi đấu điện nha các bạn. Này. Và có hướng dẫn rất là cụ thể bên hông này. Đây, muốn đấu điện 1 pha, 3 pha và điện cho máy phát điện luôn nha các bạn. Và tem in thông số kỹ thuật của máy nha các bạn, nằm ở phía sau và năm sản xuất. Rất là rõ ràng ở phía sau phần tem in thông số kỹ thuật. Thì con máy của chúng ta thì khá là đẹp và rất là nhỏ gọn, rất là dễ di chuyển. Đấy. Trọng lượng thì như các bạn thấy thì trọng lượng con này thì nó tầm khoảng 25 kg nha các bạn, 25 kg. Đấy. Khá là đẹp và rất là chất lượng, hàng chính hãng của Hàn Quốc Omega. Thì hai cái nút này thì như mình đã nói thì hai cái nút này nó sẽ giúp cho chúng ta là, như các bạn biết thì nếu chúng ta cắt
thì chúng ta sẽ có một cái chế độ đây, chế độ màu đỏ đây nha các bạn, và chúng ta cắt trên cắt thủ công thì chúng ta bóp vào và cắt nha các bạn, thả ra là nó sẽ tắt. Với cái chế độ nút màu xanh đây thì chúng ta sử dụng chế độ này thì nó thể giúp chúng ta sử dụng trong thời gian lâu nha các bạn, như đây, sử dụng trong thời gian lâu. Và khi chúng ta sử dụng đường dài thì chúng ta không cần phải bóp nhiều nha các bạn, bóp nhiều công tắc, chúng ta chỉ cần bóp một lần và không cần phải giữ công tắc. Đây, khá là tiện lợi với cái chế độ này nha các bạn. Và nút chỉnh ampere. Thì mình cũng vừa review sơ cho các bạn một con máy cắt plasma của hãng Omega với mã sản phẩm là A80P. Nếu các bạn có thắc mắc hoặc muốn tư vấn thêm về cái sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại, truy cập đường link website dưới phần video. Nếu